Công ty Biển Xanh đến giới thiệu máy ép dây kéo tự động. Công ty Biển Xanh tự hào cung cấp máy ép dây kéo tự động, giải pháp hiện đại giúp các doanh nghiệp may mặc nâng cao năng suất, giảm chi phí nhân công và đảm bảo chất lượng sản phẩm đồng đều. Máy được thiết kế để tự động định vị và ép dây kéo với độ chính xác cao, giúp đường ép đẹp, chắc chắn và ổn định trên mọi sản phẩm như áo khoác, quần jean, quần kaki, đồng phục và nhiều mặt hàng nổi bật khác. Nhân tự động hóa quy trình ép dây kéo, giảm phụ thuộc vào tay nghề công nhân. Nhân tăng năng suất sản xuất, đáp ứng đơn hàng. Nhân đường ép đẹp, chính xác, nâng cao chất lượng. Nhân dễ dàng điều chỉnh thông số theo từng loại dây kéo và chất liệu vải. Nhân vận hành đơn giản, an toàn và tiết kiệm chi phí sản xuất. Biển Xanh không chỉ cung cấp thiết bị mà còn mang đến giải pháp tự động hóa toàn diện cho ngành may mặc, từ máy may công nghiệp, máy lập trình, hệ thống chuyên treo đến các thiết bị ép và hoàn thiện sản phẩm.